tuyển Thái Lan đang bị dồn vào thế chân tường ở ASEAN Cup sau thảm bại 1-4 trước Ấn Độ. Trận đấu này cũng là giọt nước tràn ly khiến Liên đoàn bóng đá Thái Lan lập tức phải sa thải huấn luyện viên Rajavac. Tờ Siamco ở xứ Chùa Vàng vừa có bài phân tích những lý do chính khiến Thái Lan gục ngã ê chề trước Ấn Độ. Tờ báo này đặt ra một vấn đề đáng báo động. Điều gì đã xảy ra với tuyển Thái Lan khiến họ phải chịu thất bại đậm nhất lịch sử khi đối đầu Ấn Độ? Trước đó, vào năm 1986, Thái Lan từng thua Ấn Độ 1-3. Thể lực quá chênh lệch. Theo Siamco, tuyển Thái Lan bắt đầu tập trung chuẩn bị cho ASEAN Cup từ ngày 19 tháng 12 năm 2018, chỉ vài ngày sau khi kết thúc AFF Cup. Trong khi đó, Ấn Độ đã có thời gian để tập huấn rồi đến UAE từ rất sớm. Việc bị cày ải liên tục khiến cầu thủ Thái Lan bị bào mòn về thể lực trong khi Ấn Độ lại rất sung mãn. Hệ quả là hầu hết các nhân tố của voi chiến đều tỏ ra lép vế trước đối thủ ở trận thua tối qua. Sự mất tích của Therakhon Bumathan và các tiền vệ phòng ngự. Therakhon Bumathan là cầu thủ rất giàu kinh nghiệm, vừa trở về hội quân từ giải G League của Nhật Bản. Đây được kỳ vọng là chốt chặn đáng tin cậy trước cầu môn của Thái Lan nhờ kinh nghiệm và lối chơi khá đa năng, có thể đá hậu vệ cánh hoặc trung vệ, song rốt cuộc anh lại thi đấu như mơ ngủ và liên tục bị các cầu thủ Ấn Độ đánh bại. Trận đấu với Ấn Độ cũng cho thấy Thái Lan đang chịu lỗ hổng quá lớn ở vị trí tiền vệ phòng ngự. Tự huyệt này từng được phơi bày ở AFF Cup song nó đã không được cải thiện khi voi chiến bước vào ASEAN Cup. Sai lầm của huấn luyện viên Rajavac. Tờ Siamco cho rằng nhà cầm quân người Serbia đã sai ngay từ khi trận đấu còn chưa bắt đầu khi đưa ra đội hình quá mất cân bằng giữa tấn công và phòng ngự. Ông Rajavac đã đánh giá sai về khả năng của Ấn Độ và sử dụng tới 3 tiền đạo trong khi hệ thống phòng ngự lại quá mỏng manh. Địch thủ của Việt Nam lộ mặt, liệu có bất ngờ nào lớn hơn Thái Lan? Đáng lẽ ra huấn luyện viên Rajavac cần phải chọn một giải pháp an toàn hơn nhằm mục đích không thua ở trận mở màn, nhưng rốt cuộc canh bạc mà ông sử dụng đã bị phá sản thảm hại. Ngoài ra, huấn luyện viên Rajavac cũng không cho thấy sự hiệu quả trong các phương án thay người. Cầu thủ Thái Lan quá chậm chạp còn Ấn Độ quá xuất sắc. Tờ báo xứ Chùa Vàng cho rằng đội hình của Thái Lan có nhiều cầu thủ giàu kinh nghiệm song họ lại quá chậm chạp để ngăn cản những đợt tấn công của cầu thủ Ấn Độ. Các cầu thủ đá cánh như Therakhon Bumathan hay T. do hoàn toàn bất lực mỗi khi bị đối phương xuyên phá. Ngược lại với sự yếu kém của người Thái thì Ấn Độ tỏ ra quá sắc bén trên hàng tấn công. Điều này có dấu ấn lớn từ vai trò cầm quân của huấn luyện viên người Anh Stephen Constantine.